sớm cầu an, con quỳ lại Phật chứng minh, hai hàng Phật tử tùng kính cầu nguyện. Cầu cho thi chủ hiền tiền, nội gia quyến thuộc bình yên điệu hoàng. Thọ trường hưởng phước nhàn ca, phổ môn kinh tùng trong nhà thân thơi. Quang âm phò hộ vui chơi, mười hai câu nguyện độ đời nên danh. Thiện nam tinh nữ lòng thành, ăn chay niệm Phật làm lành dây gian. Quan âm tìm xét thế gian, được người chìm nổi mười phương phiêu trầm. Mau mau niệm Phật Quan Âm, tai qua nạn khỏi định tâm sáng loàn. Đường con lửa cháy đốt ta, niệm danh Bồ Tát quá ra sen vàng. Gió đông đi biển chìm thuyền, niệm danh Bồ Tát sông tan hết liền. Tà ma quỷ bao cùng điên, niệm danh Bồ Tát mạnh liền khôn ngoan. Dạo rừng cột rắn đinh ngang, niệm danh Bồ Tát nó càng chạy xa. Tội tù ngục tôi khảo tra, Quan Âm tưởng niệm thả ra nhẹ nhàng. Bị tù bị êm mê mang, Quan Âm niệm niệm giấy gian tỉnh bình. Quan Âm thọ kia làm tinh, tùy duyên thuyết pháp độ mình hết nay. Nương theo Bồ Tát trở về, thấy mình ngồi gốc Bồ Đề giống in. Tay cầm bầu nước tịnh bình, tay cầm nhành liễu quang minh, thân vàng cam lồ rưỡi khắp thế gian. Tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Quan Âm cứu hết tai nạn, đổ đời an lạc mười phương thái bình. Quan Âm điểm đạo độ mình, Quan Âm Bồ Tát chứng minh độ đời. Sám cầu siêu trên bảo tòa, khói hương nghi ngút mơ tâm lòng thành nhiệt quyết. Từ đây mây lành năm sắc phủ dây, chở che nhân loại lâm thái quan hồn. Vẫn biết chữ tự quy sanh ký, người trần ai ai dễ sống lâu. Nhưng vì nghĩa nặng ân sâu, thương tình đồng loại với nhau một dòng. Bất cứ là kẻ Âu người Á, dân gia nào cũng loại sanh linh. Đạn rơi súng nổ thình lình, nở đêm toàn thể tan tành thịt trương. Đệ tử tôi hết lòng cầu khẩn, xin Phật từ cứu độ dòng linh. Ngưỡng nhờ lượng thánh cao minh,
xót thương đói tưởng phụ sanh khốn nàng. Sanh bất hạnh nhầm thời mạt pháp, mà chịu trăm bề khốn khổ xiết bao. Sống thời giấc giả lao đau thác, không toàn thể thay giáo tử thần. Bom rơi xuống tan tương nát thịt, đàn bay ngang phách lạc hồn kinh. Sẵn lòng khấn giải đinh ninh, hồn nương mây bạc linh đinh cõi ngoài. Xin kiếp đến quy tâm bảo, nước nhành dưỡng rửa sạch lòng trần. Gọi nhường đức Phật thâm ân, bao nhiêu tội chương cũng lần đặng tiêu. Giả chi tiết cúi đầu bể ngọc, chi ân cần siêu độ giống linh. Trời cao bể rộng mênh mông, bao la vạn tượng hồn linh an nhàn. Nay hết lúc lầm than khổ sở, kiếp trở về cực lạc Tây Phương. Ta nay hưởng phước lạc ban tiểu diệu cực điểm, ngày càng thanh thơi. Xin nhắc nhở ai ơi nghe lấy, ráng gìn lòng giữ vững đạo tâm. Đức nhường màu nhiễm quyền tâm, mặc dù sanh tử thân tâm lẽ thường. Kiếp nhân sinh là đường tạo hóa, nẻo luân hồi khứ khứ lai lai. Hữu tình hữu hoại đổi thay, sắc không không sắc mới hay vô thường. Dẫu tài sắc trăm năm cũng thế, kiếp phù sanh hóa dễ sống lâu. Dung hồn ơi hỏi lo âu, đáng lo kinh kể ngõ hậu siêu thân. Sám cầu siêu xây mặt đến Tây Phương cực lạc, lại đức thầy tiếp bạc chúng sanh. Mong thầy thương đến vong linh, đổ về cực lạc nên danh sen vàng. Ví dầu vong lắm nghiệp quang, nhờ ơn đức Phật thoát nàng độ sanh. Bởi hồn nghiệp trong phước kinh chướng đầy quế mộng, phạm tình tối tâm. Chết đi sống lại xoay dần, ở trong nhà lửa lắm lần đổi thay. Chấp thân chấp ngã thiệt dài, tham sân si mũi hằng ngày chẳng lơi. Sát sanh hại vật giết người, tà dâm trộm cắp lời sai rượu phiền. Dèm phá thiếu vật đau điên, kêu căng tật đó lại thêm kiến tà. Khinh thi tam bảo người ta, lợn thầy cãi mẹ nghịch cha. Bất bình dẫn thân vào chung lời dân, tạo nhân kết quả gây thầm quan gia. Nay dầu hồn có xuất
ra, nghiệp nào bao nấy chịu qua cực hình, nay tôi phát nguyện chí thành. Trước ngôi tam bảo gieo bền lòng nay, mở gan trái giả to bài hết lòng sám hối hồn lại nhờ nương. Nguyện hồn dạy hết quan ương, từ đời kiếp trước không lường đến nay. Hết cơn mê tối dài ngày sần si, cũng dứt nhớ lời dạy tiên tình thanh ba nghiệp thuần nhiên. Nước cam lồ sẽ sạch liền còn đâu, ví dầu tội nghiệp chất đầu. Nguồn ân bệ ai thảm sầu cạn không, ngưỡng tâm đức Phật bao dung tội mòn nghiệp hết thoát dầm khổ ba. Nguyện cầu từ phủ Di Đà đem lòng quảng đại đổ mà hồn lên. Hồn đà dứt hết nghiệp điên phát ra chánh niệm tinh kiên vững vàng, hồn quần giác tánh rõ ràng. Thấy Di Đà Phật hào quang rạng, mình cầu hồn sắc tướng quang minh. Thấy Di Đà Phật tâm tình vui an, nguyện hồn về cảnh lạc bạn. Thấy Di Đà Phật tòa giảng nói kinh, hào quang Phật chiếu thanh minh, tay vàng rờ đánh nước lâm thanh lương. Tâm linh mầu nhiễm tỏ tường, mau nghe chân pháp dứt đường cần lao. Tòa sen rực rỡ trong ao, đỏ vàng xanh trắng tung hào quang ra, hồn ngồi chiếm chế xem qua. Phật cùng Bồ Tát hằng hà nhóm đông, hồn nghe pháp nhiễm tỏ lòng. Chứng vô sanh nhân chân tông thường thiền, chỉ trong giây phút thành viên. Tâm tam thần tư tri tâm thiền, nhớ hoài sáu thông năm mắt hiện lai. Bao nhiêu công đức đủ đầy uyên khuyên, hồn về cõi Phật ở yên, cũng nên để bước độ duyên ta bàn. Thần thông biên hóa phân ra mười phương, độ hết người mà trầm luân. Sám cầu siêu đạo tràng nghi ngục khói hương, mười phương chưa Phật xót thương muôn ngàn. Phật đại cao tột nghiêm trang, chúng con Phật tử hai hàng cầu siêu, cầu cho giống giả nghiệp tiêu dứt. Điều quán bao đủ điều phước duyên, cầu trên chưa Phật hiền tiền độ, cho giống giả về miền lạc ban. Vì dầu giống lầm nghiệp quan, nhờ ơn chư Phật dứt đàn tử sanh, vô thường chi phối thanh linh. Làm cho người thế hồn kinh Phật tà, mong cầu đức Phật Di Đà phóng ra một ngọn chói loa hào quang. Trong khi tiếp dần rõ ràng, dắt hồn ra khỏi sáu đường nghiệp nhân.
Quan Âm Bồ Tát hóa thân, tay cầm nhành liễu, tay bưng kim đài, theo cùng thể chi các ngài thầy đều tiếp độ lên ngai sen vàng, sẵn sàng bảo cái tràng phan có mùi hương lạ, có đàn ngọc tây, có trời đứng sẵn trên mây, nghe rền tiếng nhạc đi ngay một đường. Hôm về đến cõi Tây Phương, thấy ao thất bảo với hương ngũ phần, lưu ly quả đất sáng ngần, nước ao bắc đất xoay dần chảy quanh, thất canh có bãi lốp thành bãi, hàng cây bao bãi dần lưới châu. Nào là ngân các kim lầu, có chim nói pháp nhiễm màu dễ nghe, nghe rồi tỏ đạo bồ đề, bao nhiêu nghiệp chướng hồn mê hết liền, được sanh về chính phẩm sen, nghiệp quan dứt sạch nhân duyên sẵn tròn, Di Đà thương xót độ con. Con đã gặp mẹ chẳng còn lo chi, thất căn báo vật thiếu gì, dùng cơm hương tích mặt thì áo châu. An vui giải thoát không sầu, không già không chết có đâu luân hồi, tánh xưa nay đã tỏ rồi, gương xưa cũng đã hết rồi, trần ô tu hành chẳng đợi kiếp mô, bỏ tà theo chánh dứt đồ quỷ ma, hồn về cực lạc liên hoa, Phật cùng Bồ Tát hằng hà quá đông, hùng nghe pháp nhiệm tỏ lòng, ngộ luôn sau pháp thần thông nhớ hoài, lòng trong trí sáng ai ai, phước duyên công đức phép tài tự nhiên, hồn về cực lạc ở yên sau, rồi trở lại hóa duyên ta bà. Thần thông biến hóa hiện ra, mười phương cứu độ trẻ già vạn sanh, nguyện hồn về cõi lạc thành, hoa sen chính phẩm nêu danh, tỏ tường trọn lành hướng canh Tây Phương, tội tiêu nghiệp dứt kiết tường thanh lương, Di Đà giáo chủ Tây Phương đổ dông hồn đắng lên đường lát ban. Sám Phật cầu cúi đầu làm lễ Tây Phương, cha lành bốn bể dẫn đường cho con, một lòng gìn giữ vuông tròn, sanh xia nghiệp chướng nay con nguyện chừa, rèn lòng kinh kệ sớm trưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi trần, ngưỡng cầu đức Phật thi ân, đôi thương đệ tử trong trần sớm lên, nay con trai giới dự bền, nguyện về cực lạc làm nên độ người. Từ đời vô thị mấy mười, bởi chừng mấy mũi lánh mười diệt nhân,
muôn công đức Phật điểm đơn thọ truyền để tự dứt cơn não phiền. Bền lòng tới chúng Tây Thiên cầu về cực lạc thánh linh đời đời. Quyết lòng mỏi mệt chẳng rời giữ gìn đạo đức diệt đời bỏ đi. Quý sinh Phật tổ từ bi dắt nhiều con trẻ liên trì thẳng qua bởi vì mấy mùi sai ngoan. Quên trong chân tâm giàu ra luân hồi quyết lòng học tập cao dồi. Nguyện làm nên đạo đền bội bốn ơn, giúp lòng niệm Phật chẳng sờn về nơi tịnh độ chỉ đàn làm nên. Con nay tình nguyện sống lên, cuối dẻo năm dốc giả bền thiết tha ngưỡng cầu đức Phật Di Đà dắt nhiều đệ tử vượt qua cõi trần. Tự dài khuya sớm ân cần chướng dày thế giúp lánh lần đường xưa. Cho dầu nghiệp cũ dây dưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi đời, thấy con nên Phật mới thôi. Cứu dẫn đọa lạc mới hồi tình ban nguyện lên chinh phẩm sen vàng đổ loài một mãi muôn ngàn thánh thơi. Như con gần cô qua đời nguyện cầu Phật tổ tới nơi tiếp về. Ở trong ba cõi đám mây lộn vào nhiều kiếp chớ hề thở than hưởng trong đức Phật mở mang. Gây thương đệ tử muôn ngàn xuống lên nguyện về cực lạc vững bền. Liên hoa phụ mẫu cõi trên thanh nhàn. Sám niệm Phật một lòng giữ niệm Di Đà hồng danh sao chữ thật là rất cao. Năng từ tâm dạng cần lao, người đời nên sớm hồi đầu mới hay. Khuyên ai xin chớ mây sai tình tâm niệm Phật diệt gì cũng an. Niệm Phật tội nghiệp tiêu tan, muôn tai ngàn họa không mang vào mình. Niệm Phật mở trí cao minh, bao nhiêu hồn chướng chẳng sinh vào lòng. Niệm Phật cứu đẳng tổ tông khỏi nơi biển khổ thoát dòng sông mê. Niệm Phật thân tập đề về một nhà sum họp chẳng hề ghét nhau. Niệm Phật khỏi khổ khỏi đau, bao nhiêu tật bệnh mau mau hết liền. Niệm Phật có phước có duyên, tấn tài tấn lợi bình yên cửa nhà. Niệm Phật trừ đắng tà ma, yêu tinh quỷ quay lánh xa ngàn trùng. Niệm Phật năng khử độc trùng, các loài ác thu quá hung làm hiền. Niệm Phật hết khùng hết điên, có gương trí huệ có đàng hoàng minh. Niệm Phật khỏi sự bất bình, sự người chẳng nhớ sự tình chẳng ưa.
niệm Phật cứu số lòng đông, có no cơm ấm máu thung dung mạng đời, niệm Phật cảm động khắp nơi. Ai ai cùng mến người người đều thương, niệm Phật sanh giả hiền lương. Từ bi thì có bao cường thì không, niệm Phật trời cũng thương lòng. Thương thương ủng hộ cả trăm đêm ngày, niệm Phật thần cũng chính vì thương, hay trở niệm trong khi đứng ngồi. Niệm Phật lòng chẳng bồi hồi, như cây không gió nhánh chồi chẳng rung, niệm Phật khỏi sự hãi hùng. Gian tà đạo tặc chẳng chung tới nhà, niệm Phật giấc ngủ an hòa, chim bao không có niệm ta đều không. Niệm Phật hoàn trái trả xong, nợ trần kiếp trước hết mong hết đòi, niệm Phật tâm diệt xong xuôi. Dầu sanh dầu tử cùng vui tấm lòng, niệm Phật hết sự đeo bồng, chẳng ham tài lợi bỏ dòng công danh. Niệm Phật huế nhiễm chẳng sanh, cây gương tâm tánh như dành trăng thu. Niệm Phật lòng có sở cầu, muốn tu thời đặng dễ đâu sai lầm. Niệm Phật quần đặng chân tâm, bao nhiêu nghiệp cảm tiêu trầm biển khơi. Niệm Phật chắc sống trọn đời, khỏi dòng nước lửa, khỏi nơi hung tàn. Niệm Phật thân thể bình an, khỏi dương ách nạn chết quán trên đời. Niệm Phật bổ đức các nơi, phá tan địa ngục rã rời ma quân. Niệm Phật Phật phóng hào quang, các ông quá Phật ngồi ngang trên đầu. Niệm Phật Phật chẳng bỏ đâu, niệm đâu Phật đó phải cầu chi xa. Niệm Phật chắc Phật được ta, Tây Phương đã sẵn một tòa bông sen. Niệm Phật phải niệm cho chuyên, thì bông sen ấy mới liền tốt tươi. Niệm Phật niệm niệm không rời, tinh thần đã sớm vào chơi liên trì. Niệm Phật lơ lao ít chi, sen kia khô heo có mà tốt tươi. Niệm Phật cần phải kính thành, giữ cho thanh tịnh trong mình lục căn. Niệm Phật như nước giới trăng, nước trong trăng tỏ, nước nhân trăng lờ. Niệm Phật có lắm quyền cơ, miệng đừng đem giả nghi ngờ là xong. Niệm Phật giữ một tấm lòng, Di Đà quái đức minh mong biển trời. Đức Phật biến qua khắp nơi, cứu người cứu giấc những người trầm luân. Chí tâm niệm Phật tinh cần, lầm chung hậu nhật trọn phần giảng sanh. Sám đại từ mười phương cõi Phật hằng xa, pháp môn thứ nhất Di Đà lớn thay.
cảm quay đức Phật cao dày hoa sen chính phẩm độ nay phàm tình con tin có Phật gửi mình một bài lính giữ theo lành mà thôi. Phước lành bằng chút mãi trồi gắng làm cho trọn lòng tôi không rời nguyện đồng niệm Phật mỗi người. Cầu trước cảm ứng theo thời hiện ra, mạng duyên thấy Phật Di Đà Tây Phương trói rạng sáng lòa mắt tôi. Kẻ nghe người thấy tiếc ngôi, rủ nhau tin tưởng lần hồi tu theo. Tỏ đường sanh tử các điều ý, như Phật giải dắt nhiều chúng sanh. Dứt lòng phiền não mê tịnh, không lường pháp nhiễm nguyện hành học tu. Thệ nguyện đầu hết phàm phu, đều nên đạo Phật ngao vua đầu đời. Lòng này chẳng dám lòng khơi hư, không mòn hết nguyện con hoài. Nguyện cho cây cỏ đá chay, bò bay mấy cửa các loài thung dung. Một là nguyện Phật thần thông chứng minh, để tự thành công lâu dài. Hay là nguyện lại Như Lai, cầu cho già trẻ gái trai làm lành. Ba là phát nguyện chí thành, cung dường tam bảo tử sanh khỏi nàng. Bốn là nguyện giúp nghiệp quan, vượt qua biển khổ ba đường thoát qua. Năm là nguyện học thiền na bạn lành, nương cậy thầy tạ lánh xa. Sáu là nguyện Phật nói ra, xoay dần chân pháp khắp tòa đặng nghe. Bảy là nguyện Phật chở che, ở lâu dạy bảo người nghe tỏ lòng. Tám là nguyện bạn ở chung, những lời Phật dạy học cùng với nhau. Chính là nguyện trước nhớ sau, thuận theo thế tục dám đâu trái lời. Mười là nguyện khắp tâm đời, quay mình bước tới thẳng dời lạc ban. Tôn sư diện nghĩa ít hàng, cầu cho ba tấm Tây Phương mau về. Sám từ dân một lòng mỏi mệt, không nài cầu về cực lạc ngồi Đại Liên Hoa. Cha lành dũng thiệt Di Đà, xoay hào quán tỉnh chói lòa thân con. Thầm sâu ơn Phật hằng còn, con nay chánh niệm lòng son một bề. Nguyện làm nên đạo Bồ Đề, chuyên lòng niệm Phật câu về Tây Phương. Phật đưa lời thể tỏ tường, 48 nguyện dẫn đường chúng sanh. Thế rằng ai phát lòng lành, nước ta bao vật để dành các ngươi. Thiện nam tín nữ mỗi người, chi thành tượng Phật niệm 10 tiếng ra. Ta không rước ở nước ta, thể không làm Phật chắc là không sai.
Bởi vì tin tưởng Như Lai, có duyên tưởng Phật sống dài vô cùng, lời Thầy biển rộng mênh mông. Nhờ ơn Đức Phật thoát dòng trần lao, tội mòn như đá mài dao. Phước lành thêm lớn càng cao càng dày, cầu cho con phát biết ngài, biết vợ, biết khắc, biết rài tâm linh. Cầu con tội khổ cõi mình, lòng không chiêu mến chuyện tình thế gian. Cầu con thần thức nhẹ nhàng, hình như thiền đến họ bàn thuở xưa. Đại vàng tay Phật bưng chờ, các ông Bồ Tát bây giờ đứng trong. Rước con thiệt đã nên đồng, nội trong di phúc thái đồng, về Tây xem trong cõi Phật tốt thay, hoa sen đua nở tánh nay sạch trần. Hồi này thấy Phật chân thân, đang nghe Pháp nhiệm tâm thần sáng trưng. Quyết tu độ chúng phàm dân, đủ lời thầy nguyện Phật ân rộng dài, Phật thầy chắc thiệt không sai. Cầu về tịnh độ ai ai tin lòng, cầu về tịnh độ một nhà hoa sen, chính phẩm là cha mẹ mình. Hoa nở rồi biết tánh linh, các ông Bồ Tát bản lành với ta. Sám thập phương mười phương chư Phật, ba đời Di Đà bực nhất chẳng rời quần sanh. Xen vàng kinh phẩm sẵn dành, hoài linh đức cả đã đành vô biên. Nay con dưng tâm lòng thiền, quy với Phật sám liền tội căn. Phước lành con có chi chăng, ít nhiều quyết cũng nguyện rằng về Tây. Nguyện cùng với bạn tu đây, tùy thời cảm ứng hiện nay đêm lành. Biết giờ biết cách rõ rành, lầm chung tản mặt cánh lầm Tây Phương. Thấy nghe chánh niệm hơn thường, giảng sanh lạc quốc động nương, hoa vàng hoa nở thấy Phật rõ ràng. Thoát dòng sanh tử độ an muôn loài, phiền não vô biên thể dứt trừ, pháp môn tu học chẳng còn dư. Chúng sanh nguyện độ bờ kia, đến Phật đạo cùng nhau chứng trí như. Hư không cõi nọ dấu cùng nguyện, trên còn mãi chẳng cùng chẳng thiên. Không tình cũng có đồng nguyện, trí màu của Phật động viên đồng thành. Nay con lại nguyện tu hành, phổ huyền nguyện lớn sẵn dành mười môn. Một là nguyện lại Thế Tôn hiện thân, trước Phật hết lòng kính tinh. Hai khen Phật đức rộng thinh, lời hay tiên tốt tận tình ngợi ca. Ba thời sấm đủ hương hoa, càng ban bảo cái dân ra, cũng dường bổn vì mê chấp lầm đường.
tham sân nghiệp chướng con phượng xăm luôn năm suy công đức vàng muôn của phàm của thánh con đồng vui ưa. Sau khi Phật chứng thượng thừa pháp màu con tỉnh đã vừa truyền trao. Bởi lòng chẳng cúc lãng sao cầu xin chư Phật chớ vào vô dư tâm thường tu học đại thừa. Bao giờ bằng Phật mới vừa lòng con chính thầy chẳng dám mỏi mòn. Dắt diều muôn loại điều tròn pháp. Thân mười đem tất cả trong quân mọi loài cùng hướng khắp thân cùng vui. Mười điều nguyện lớn nguyện đồi, nguyện về cực lạc nguyện ngồi thọ sen. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát Ma Tát. Sám cầu an, con quỳ lại Phật chứng minh hai hàng Phật tử tùng kính cầu nguyện. Cầu cho thi chủ hiền tiền nội gia quyến thuộc bình yên điệu hoàng. Thọ trường hưởng phước nhàn ca, phổ môn kinh tùng trong nhà thân thơi. Quang năm phò hộ vui chơi, mười hai câu nguyện độ đời nên danh. Thiện nam tinh nữ lòng thành ăn chay niệm Phật làm lành giấy gian. Quan âm xem xét thế gian được người chìm nổi mười phương phiêu trầm. Mau mau niệm Phật Quan Âm tai qua nạn khỏi định tâm sáng loàn. Đường cơn lửa cháy đốt ta, niệm danh Bồ Tát hóa ra sen vàng. Gió đông đi biển chìm thuyền, niệm danh Bồ Tát sông tan hết liền. Tà ma quỷ bao khùng điên, niệm danh Bồ Tát mạnh liền khôn ngoan. Dạo rừng cột rắn ginh ngang, niệm danh Bồ Tát nó càng chạy xa. Tôi tù ngục tôi khảo tra, Quan Âm tưởng niệm phá ra nhẹ nhàng, bị tù bị êm mê mang. Quan Âm niệm niệm giấy gian, tỉnh bình Quan Âm thọ kia làm tinh, tùy duyên thuyết pháp độ mình hết nay. Nương theo Bồ Tát trở về, thấy mình ngồi gốc Bồ Đề giống anh, tay cầm bầu nước tịnh bình, tay cầm nhành liễu quang minh, thân vàng cam lồ rưỡi khắp
thế gian tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Quan Âm cứu hết tai nạn đổ đời an lạc mười phương thấy bình. Quan Âm điểm đạo độ mình. Quan Âm Bồ Tát chứng minh độ đời. Sám cầu siêu trên bảo tòa khói hương nghi ngút, tấm lòng thành nhiệt quyết từ đây. Mây lành năm sắc phủ dây chở che nhân loại lắm thái quan hồn. Vẫn biết chữ tự quy sanh ký, người trần ai ai dễ sống lâu. Nhưng vì nghĩa nặng ân sâu, thương tình đồng loại với nhau một dòng. Bất cứ là kẻ Âu người Á, dân gia nào cũng loại sanh linh. Đạn rơi súng nổ thình lình, nở đêm toàn thể tan tành thịt trương. Đệ tử tôi hết lòng cầu khẩn, xin Phật từ cứu độ vong linh. Ngưỡng nhờ lượng thánh cao minh, xoát thương đói tượng phụ sanh khốn nàng. Sanh bất hạnh nhầm thời mạt pháp, mà chịu trăm bề khốn khổ xiết bao. Sống thời giấc giả lao đao thác, không toàn thể thấy giáo tử thần. Bom rơi xuống tan tương nát thịt, đàn bay ngang phách lạc hồn kinh. Sẵn lòng khấn giải đinh ninh, hồn nương mây bạc linh đinh cõi ngoài. Xin kiếp đến quy tam bảo, nước nhành dưỡng rửa sạch lòng trần. Gọi nhường đức Phật thâm ân, bao nhiêu tội chương cũng lòng đặng tiêu. Giả chi tiết cúi đầu bể ngọc, chi ân cần siêu độ dâm linh. Trời cao bể rộng mênh mông, bao la vạn tượng hồn linh an nhàn. Nay hết lúc lầm than khổ sở, kiếp trở về cực lạc Tây Phương. Ta nay hưởng phước lạc ban tiểu diệu cực điểm ngày càng thanh thơi. Xin nhắc nhở ai ơi nghe lấy, ráng gìn lòng giữ vững đạo tâm. Đức nhân màu nhiễm quyền tâm, mặc dù sanh tử thân tâm lẽ thường. Kiếp nhân sinh là đường tạo hóa, nếu luân hồi khứ khứ lai lai. Hữu tình hữu hoại đổi thay, sắc không không sắc mới hay vô thường. Đầu tài sắc trăm năm cũng thế, kiếp phù sanh hóa dễ sống lâu. Dung hồn ơi hỏi lo âu, ráng lo kinh kệ ngõ hậu siêu thân.
sớm cầu siêu. Xây mặt đến Tây Phương Cực Lạc, lại Đức Thầy tiếp bạc chúng sanh. Mong Thầy thương đến dòng linh độ về Cực Lạc nên danh sen vàng. Ví dầu dòng lắm nghiệp quan, nhờ ơn Đức Phật thoát nàng độ sanh. Bởi hồn nghiệp trong phước kinh chướng đầy quế mầm phạm tình tối tâm. Chết đi sống lại xoay dần ở trong nhà lửa lắm lần đổi thay. Chấp thân chấp ngã thiệt dài tham sân si mũi hằng ngày chẳng lơi sát sanh hại vật giết người. Tà dâm trộm cắp lời sai rượu phiền, dèm phá thiếu dệt đau điên kêu căn tật đổ lại thêm kiến tà khinh khí tam bảo người ta. Lợn thầy cãi mẹ nghịch cha bất bình dần thân vào chốn lời dân tạo nhân kết quả gây thành quan gia. Nay dầu hồn có xuất ra nghiệp nào bao nấy chịu qua cực hình này tôi phát nguyện chí thành. Trước ngôi tam bảo gieo bền lòng nay, mở gan trái giả to bài hết lòng sạm mối hồn lại nhờ nương. Nguyện hồn dạy hết quan ương từ đời kiếp trước không lượng đến nay. Hết cơn mê tối dài ngày sần si cũng dứt nhớ lời dạy tiên tình thanh ba nghiệp thuần nhiên. Nước cam lồ sai sạch liền còn đâu, ví dầu tội nghiệp chất đầu. Nguồn ân bệ ai thảm sầu cạn không, nguồn tâm đức Phật bao dung tội mòn nghiệp hết thoát dầm khổ ba. Nguyện cầu từ phủ Di Đà đem lòng quảng đại đổ mà hồn lên. Hồn đà dứt hết nghiệp duyên phát ra chánh niệm tính chiến vững vàng. Hồn quần giác tánh rõ ràng thấy Di Đà Phật hào quang rạng mình cầu hồn sắc tướng quang minh. Thấy Di Đà Phật tâm tình vui an nguyện hồn về cảnh lạc bạn. Thấy Di Đà Phật tòa giảng nói kinh hào quang Phật chiếu thân minh. Tay vàng rờ đánh nước lâm thanh lương, tâm linh mầu nhiễm tỏ tường mau nghe chân pháp dứt đường trần lao. Tòa sen rực rỡ trong ao đỏ vàng xanh trắng tung hào quang ra hồn ngồi chiếm chế xem qua. Phật cùng Bồ Tát hằng hà nhóm đông hồn nghe pháp nhiễm tỏ lòng. Chứng vô sanh nhân chân tông thường thiền chỉ trong giây phút thành viên. Tâm tam thần tư chi tâm thiên nhớ hoài sáu thông năm mắt hiện lai.
bao nhiêu công đức đủ đầy uyên quyên hồn về cõi Phật ở yên cũng nên để bước độ duyên ta bàn. Thần thân biên hóa phân ra mười phương độ hết người mà trầm luân. Sám cầu siêu đạo tràng nghi ngút khói hương, mười phương chư Phật xót thương muôn ngàn. Phật đại cao tột nghiêm trang, chúng con Phật tử hai hàng cầu siêu, cầu cho giống giả nghiệp tiêu dứt, điều quan bao đủ điều phước duyên. Cầu trên chư Phật hiện tiền độ, cho giống giả về miền lạc băng. Vì dầu giống lâm nghiệp quan, nhờ ơn chư Phật dứt đàn tử sanh vô thường chi phối thanh linh. Làm cho người thế hồn kinh Phật tà, mong cầu đức Phật Di Đà phóng ra một ngọn chói loa hào quang. Trong khi tiếp dần rõ ràng dắt hồn ra khỏi sáu đường nghiệp nhân. Quan Âm Bồ Tát hóa thân, tay cầm nhành liễu tay bưng kim đài. Theo cùng thể chi các ngài thầy đều tiếp độ lên ngay sen vàng. Sẵn sàng bảo cái tràn phan, có mùi hương lạ có đàn ngọc tây. Có trời đứng sẵn trên mây, nghe rền thiên nhạc đi ngay một đường. Hồn về đến cõi Tây Phương, thấy ao thất bảo giới hương ngũ phần lưu ly qua đất sáng ngần. Nước nào bắt đứt xoay dần chảy quanh, thất thân có bài lớp thành bài hàng cây bao bài dần lưới châu. Nào là ngân các kim lầu, có chim nói pháp nhiệm màu dễ nghe, nghe rồi tỏ đạo bồ đề bao nhiêu nghiệp chướng hồn mê hết liền. Được sanh về chính phẩm sen, nghiệp quan dứt sạch nhân duyên sẵn tròn, Di Đà thương xót độ con. Con đã gặp mẹ chẳng còn lo chi, thất thân báo vật thiếu gì, dùng cơm hương tích mặt thì áo châu. An vui giải thoát không sầu, không già không chết có đâu luân hồi, tánh xưa nay đã tỏ rồi. Gương xưa cũng đã hết rồi trần ô, tu hành chẳng đợi kiếp mô, bỏ tà theo chánh dứt đồ quỷ ma. Hồn về cực lạc liên hoa, Phật cùng Bồ Tát hằng hà quá đông. Hồn nghe pháp nhiệm tỏ lòng, ngộ luôn sau pháp thần thông nhớ hoài. Lòng trong trí sáng ai ai, phước duyên công đức phép tài tự nhiên. Hồn về cực lạc ở yên sau, rồi trở lại hóa duyên ta bàn.
thần thông biến hóa hiện ra, mười phương cứu độ trẻ già vạn sanh. Nguyện hồn về cõi lạc thành hoa sen, chính phẩm nêu danh tỏ tường trọn lành, hướng canh Tây Phương. Tội tiêu nghiệp dứt kiết tường thanh lương, Di Đà giáo chủ Tây Phương đổ vong hồn đắng lên đường lạc ban. Sám Phật cầu cúi đầu làm lễ Tây Phương, cha lành bốn bể dẫn đường cho con. Một lòng gìn giữ vuông tròn sân xia nghiệp chướng, nay con nguyện trường rèn lòng tinh kể sớm trưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa khỏi trần, ngưỡng cầu đức Phật thi ân đối thương đệ tử trong trần sớm lên, nay con trai giới dự bền nguyện về cực lạc làm nên độ người. Tự đời vô thị mấy mươi bởi chừng mấy mũi lánh mười diệt nhân. Muôn công đức Phật điểm đơn thọ truyền, để tự dứt cơn não phiền. Bền lòng tới chúng Tây Thiên cầu về cực lạc thánh liên đời đời. Quyết lòng mỏi mệt chẳng rời, giữ gìn đạo đức việc đời bỏ đi. Quy sinh Phật tổ từ bi, dắt dìu con trẻ liên trì thánh hoa, bởi vì mê muội say ngoan. Quên trong chân tâm giàu ra luân hồi, quyết lòng học tập cao dồi, nguyện làm nên đạo đền bồi bốn ơn, dốc lòng niệm Phật chẳng sờn về nơi tịnh độ chỉ đàn làm nên. Con nay tình nguyện sống lên, cuối dẻo năm dốc giả bền thiết tha, ngưỡng cầu đức Phật Di Đà dắt dìu đệ tử vượt qua cõi trần. Tự dài khuya sớm ân trần chướng dày thế, giúp lánh lần đường xưa. Cho dầu nghiệp cũ dây dưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi đời, thể con nên Phật mới thôi. Cứu dẫn đọa lạc mới hồi tình ban, nguyện lên chinh phẩm sen vàng đổ loài mọt mãi muôn ngàn thánh thơi. Như con gần cô qua đời, nguyện cầu Phật tổ tới nơi tiếp về. Ở trong ba cõi đắm mê, lộn vào nhiều kiếp chớ hề thở than, ngưỡng trong đức Phật mở mang. Đối thương đệ tử muôn ngàn xuống lên, nguyện về cực lạc vững bền. Liên hoa phụ mẫu cõi trên thanh nhàn. Sám niệm Phật một lòng giữ niệm Di Đà, hồng danh sao chữ thật là rất cao. Nâng từ tâm dạng cần lao, người đời nên sớm hồi đầu mới hay.
khuyên ai xin chớ mây sai tình tâm niệm Phật diệt gì cũng an. Niệm Phật tội nghiệp tiêu tan, muôn tay ngàn quả không mang vào mình. Niệm Phật mở trí cao minh, bao nhiêu hồn chướng chẳng sinh vào lòng. Niệm Phật cứu đẳng tổ tông khỏi nơi biển khổ, thoát dòng sông mê. Niệm Phật thân Phật đề quê một nhà, sum họp chẳng hề ghét nhau. Niệm Phật khỏi khổ khỏi đau, bao nhiêu tật bệnh mau mau hết liền. Niệm Phật có phước có duyên, tấn tài tấn lợi bình yên cửa nhà. Niệm Phật trừ đắng tà ma, yêu tinh quỷ quay lánh xa ngàn trùng. Niệm Phật năng khử độc trùng, các loài ác thu quá hung làm hiền. Niệm Phật hết khùng hết điên, có gương trí huệ có đàng hoàng minh. Niệm Phật khỏi sự bất bình, sự người chẳng nhớ sự tình chẳng ưa. Niệm Phật cứu số lòng đông, có no cơm ấm máu thung dung mạng đời. Niệm Phật cảm động khắp nơi, ai ai cũng mến người người đều thương. Niệm Phật sanh giả hiền lương, từ bi thì có bao cường thì không. Niệm Phật trời cũng thương lòng, thường thường ủng hộ cả trong đêm ngày. Niệm Phật thần cũng kính vì thường hay trở niệm trong khi đứng ngồi. Niệm Phật lòng chẳng bồi hồi, như cây không do nhánh chồi chẳng đúng. Niệm Phật khỏi sự hãi hùng, gian tà đạo tặc chẳng chung tới nhà. Niệm Phật giấc ngủ an hòa, chim bao không có niệm ta đều không. Niệm Phật hoàn trái trả xong, nở trần kiếp trước hết mong hết đòi. Niệm Phật tâm diệt xong xuôi, dầu sanh dầu tử cùng vui tấm lòng. Niệm Phật hết sự đeo bồng, chẳng ham tài lợi bỏ dòng không danh. Niệm Phật huế nhiễm chẳng sanh, cây gương tâm tánh như dành trăng thu. Niệm Phật lòng có sở cầu, muốn tu thời đặng dễ đâu sai lầm. Niệm Phật quần đặng chân tâm, bao nhiêu nghiệp cảm tiêu trầm biển khơi. Niệm Phật cách sống trọn đời, khỏi dòng nước lửa khỏi nơi hung tàn. Niệm Phật thân thể bình an, khỏi dương nách nạn chết quán trên đời. Niệm Phật bổ đức các nơi, phá tan địa ngục rã rời ma quân. Niệm Phật Phật phóng hào quang, các ông quá Phật ngồi ngang trên đầu. Niệm Phật Phật chẳng bỏ đâu, niệm đâu Phật đó phải cầu chi xa. Niệm Phật chắc Phật được ta, Tây Phương đã sẵn một tòa bông sen. Niệm Phật
phải niệm cho chuyên thì bông sen ngay mới liền tốt tươi. Niệm Phật niệm niệm không rời, tinh thần đã sớm vào chơi liên trì. Niệm Phật lơ lao ít chi, sen kia khô heo khó mà tốt tươi. Niệm Phật cần phải kính thành, giữ cho thanh tịnh trong mình lục căn. Niệm Phật như nước giới trăng, nước trong trăng tỏ, nước nhân trăng lờ. Niệm Phật có lắm quyền cơ, miệng đừng đem giả nghi ngờ là xong. Niệm Phật giữ một tấm lòng Di Đà quái đức minh mong biển trời. Đức Phật biến qua khắp nơi, thương người cứu giúp những người trầm luân. Chí tâm niệm Phật tinh cần, lầm chúng hậu nhật trọn phần giảng sanh. Sám đại từ mười phương cõi Phật hằng xa, pháp môn thứ nhất Di Đà lớn thay. Cảm quay đức Phật cao dày, hoa sen chính phẩm độ nay phàm tình. Con tin có Phật gửi mình, một bầy lính giữ theo lành mà thôi. Phước lành bằng chút mãi trồi, gắng làm cho trọn lòng tôi không rời. Nguyện đồng niệm Phật mỗi người, cầu cho cảm ứng theo thời hiện ra. Mạng duyên thấy Phật Di Đà Tây Phương, chói rạng sáng lòa mắt tôi. Kẻ nghe người thấy tiếc ngôi, rủ nhau tin tưởng lành hội tu theo. Tỏ đường sanh tử các điều ý, như Phật giải dắt nhiều chúng sanh. Dứt lòng phiền não mê tịnh, không lường pháp nhiễm nguyện hành học tu. Thầy nguyện độ hết phàm phu, đều nên đạo Phật ngao vua độ đời. Lòng này chẳng dám lòng khơi hư, không mòn hết nguyện con hoài. Nguyện cho cây cỏ đã chay, bò bay mấy cửa các loài thung dung. Một là nguyện Phật thần thông chứng minh, để tự thành công lâu dài. Hay là nguyện lại Như Lai, cầu cho già trẻ gái trai làm lành. Ba là phát nguyện chí thành, cung dường tam bảo tử sanh cõi nàng. Bốn là nguyện giúp nghiệp quan, vượt qua biển khổ ba đường thoát qua. Năm là nguyện học thiền na bạn lành, nương cậy thầy tạ lánh xa. Sáu là nguyện Phật nói ra, xoay dần chân pháp khắp tòa đặng nghe. Bảy là nguyện Phật chở che, ở lâu dạy bảo người nghe tỏ lòng. Tám là nguyện bạn ở chung, những lời Phật dạy học cùng với nhau. Chính là nguyện trước nhớ sau, thuận theo thế tục dám đâu cái lời. Mười là nguyện khắp trong đời, quay mình bước
tới tận dời lạc ban. Tôn sư diện nghĩa ít hàng cầu cho ba tấm Tây Phương mau về. Sám từ dân một lòng mỏi mệt không nài cầu về cực lạc ngồi đại liên hoa. Cha lành dũng tiệt Di Đà xoay ngào quán tình chói lòa thân con. Thành sâu ơn Phật hằng còn, con nay chánh niệm lòng son một bề. Nguyện làm nên đạo Bồ Đề, chuyên lòng niệm Phật câu về Tây Phương. Phật đưa lời thể tỏ tường, 48 nguyện dẫn đường chúng sanh. Thế rằng ai phát lòng lành, nước ta bao vật để dành các ngươi. Thiện nam tinh nữ mỗi người, chi thành tượng Phật niệm 10 tiếng ra. Ta không rước ở nước ta, thể không làm Phật chắc là không sai. Bởi vì tin tưởng Như Lai, có duyên tưởng Phật sống dài vô cùng, lời Thầy biển rộng mênh mông. Nhờ ơn Đức Phật thoát dòng trần lao, tội mòn như đá mài dao. Phước lành thêm lớn càng cao càng dày, cầu cho con phát biết ngài, biết vợ, biết khắc, biết rài tâm linh. Cầu con tội khổ khỏi mình, lòng không kêu mến chuyện tình thế gian. Cầu con thân thức nhẹ nhàng, hình như thiền đến họ bàn thuở xưa. Đại vàng tay Phật bưng chờ, các ông Bồ Tát bây giờ đứng trong. Rước con thiệt đã nên đồng, nội trong di khúc thái đồng về Tây tem trong cõi Phật tốt thay, hoa sen đua nở tánh nay sạch trần. Hồi này thấy Phật chân thân, đặng nghe Pháp nhiệm tâm thần sáng trưng. Quyết tu độ chúng phàm dân, đủ lời thể nguyện Phật năng rộng dài, Phật thể chắc thiệt không sai. Cầu về tịnh độ ai ai tin lòng, cầu về tịnh độ một nhà hoa sen, chính phẩm là cha mẹ mình. Hoa nở rồi biết tánh linh, các ông Bồ Tát bản lành với ta. Sám thập phương, mười phương chư Phật, ba đời Di Đà bậc nhất chẳng rời quần sanh. Xen vàng chinh phẩm sẵn dành, hoài linh đức cả đã đành vô biên. Nay con dưng tâm lòng thiền, quy với Phật sẵn liền tội căn. Phước lành con có chi chăng, ít nhiều quyết cũng nguyện rằng về Tây. Nguyện cùng với bạn tu đây, tùy thời cảm ứng hiện nay đêm lành. Biết giờ biết khắc rõ rành, lâm chung tản mặt cảnh lành Tây Phương.
hay nghe chánh niệm hơn thường vạn sanh lạc quốc động nương hoa vàng hoa nở thấy Phật rõ ràng phát dòng sanh tử độ an muôn loài phiền não vô biên phải dứt trừ pháp môn tu học chẳng còn dư chúng sanh nguyện độ bờ kia đến Phật đạo cùng nhau chứng trí như hư không cõi nọ dấu cùng nguyện trên còn mãi chẳng cùng chẳng tiên trong tình cũng có đồng nguyện trí màu của Phật động viên đồng thành nay con lại nguyện tu hành phổ huyền nguyện lớn sẵn dành mười môn một là nguyện lại thế tôn hiện thân trước Phật hết lòng kính tinh hai khen Phật đức động thinh lời hay tiên tốt tận tình ngợi ca ba thời sấm đủ hương hoa tràng phan bảo cái dân ra cũng dường bổn vì mê chấp lầm đường tham sân nghiệp chướng con phượng xăm luôn năm suy công đức vàng muôn của phàm của thánh con đồng vui ưa sau khi Phật chứng thường thừa pháp màu con tỉnh đã vừa truyền trao bởi lòng chẳng cúc lãng sao cầu xin chư Phật chớ giàu vô dư tâm thường tu học đại thường bao giờ bằng Phật mới vừa lòng con chính thầy chẳng dám mỏi mòn dắt diều muôn loại điều tròn pháp thân mười đem tất cả công quân mọi loài cùng hướng khắp trăng cùng vui mười điều nguyện lớn nguyện rồi nguyện về cực lạc nguyện ngồi thọ sen nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát Nam Mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát Nam Mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Tát.